Chào các bạn, mình là Công Nhân. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn chiếc máy mài sàn DMS 250. Loại này là loại đời mới đấy, điện 220 nhé. Ví dụ này trớt nhiều quá. Hai cái lốc này. Điện 220V. Điện 22 thì các bạn đấu lên hai cái cọc có hai con ốc này. Đó, hai cọc. Đây mình thử đấu tắt nha các bạn nhé. Các bạn lưu ý là nếu khi mà nhập về thì cái điện 220V thì nó sẽ có hai cái tụ, hai quả tụ. Còn nếu điện 38 thì nó không có. Đã sử dụng động cơ 3kW một pha. Tốc độ là 1800 vòng phút. Có cái động cơ 1800 vòng phút. 2800 vòng phút. Mấy ông này làm mác láo rồi. Trọng lượng là 65kg. Trước nay con này đã để là 100kg, bây giờ rút xuống là 65kg. Tem cũ của nó là 100kg. Tốc độ 2850 vòng. Tem một kiểu, máy một kiểu. Không phải, cái này là nó sử dụng cái tốc độ min là 1800 vòng là được. Còn cái motor kia là motor 2009, nhưng mà cái này nó sẽ có cái bu ly chuyển đổi. Bu ly chuyển đổi từ 2009 về là 1800 vòng. Nói chung người ta không làm sai cái gì đâu các bạn. Xong như là cái máy mà cái máy của con gì đấy, Máy này chạy chậm. nó chạy chậm là không mài đâu. Máy cái này nó mài được có 8 mét vuông một giờ thôi. Mài được có 4 đến 8 mét vuông một giờ. Tức là mài hoàn thiện đấy. Còn con 350 thì nó mài được 28 đến 32 mét vuông một giờ. Nó là dùng điện 220 nhé. 220. Cắm thử đi. Các bạn lưu ý là cái này dùng điện nó phải tương đối khỏe. Điện yếu quá là nó hay bị cái cúp lơ đè trong này. Kỹ thuật gọi là cúp lơ đè nó hay không văng được ra. Cái trận dây dây có 16 viên đá. Mặt mâm là 250, 350 là 32 viên. Rồi không vướng vào đâu. Chạy theo chiều mũi tên. Nước cắm vào đây. Cắm đi chưa? Đấy, chuẩn theo chiều mũi tên rồi đấy. Thôi chỉ cắm thử thế thôi. Cái át của mình nó không chịu được các bạn nhé. Át của mình nó có 7A thôi, 8A thôi. Nó không chịu được. Cắm thử quay thế thôi. Nào bảo chú Đồng cứ thay cái át đấy đi. Át đấy bảo chú rồi đấy. Cứ thích nhặt bãi là cái lúc người ta hỏng rồi thì mình mới nhập về. Nhặt bãi những cái đồ điện này thì không nên dùng. Trừ trường hợp nó đang còn rất ngon, nhưng còn cái đồ điện này nhặt bãi rồi thì mình nó hỏng nó mới vứt ra. Làm cái át LG xịn vào. Đấy, các bạn lưu ý là như thế thôi. Cái chỉnh cái này thì nó khác với cả cái 350 là nó chỉ có hai cái ốp thôi. Thì các bạn chỉnh lên xuống hai cái ốp này nhé, để một cái sàn thật phẳng. Các bạn nới cái ốc này ra, hai con ốc bên này và hai con ốc bên này ra để các bạn chỉnh. Nó cũng dễ thôi, làm cái này thì cũng dễ thôi. Mình thì bán hàng nên là mình cũng không thể có nhiều kinh nghiệm như là anh em dùng được, thì anh em thông cảm cho. Chỉ giới thiệu qua thế thôi. Chúc các bạn mạnh khỏe. Hãy like video cho mình, đăng ký kênh để có những video mới nhất phù hợp với các bạn, hoặc là ít nhất thì cũng để các bạn tham khảo. Cảm ơn các bạn.